Năm mới để chồng em xin chúc anh chị năm mới thật dồi dào sức khỏe, tươi và anh chị thì chúc lại hai vợ chồng năm nay lần đầu tiên ở thành phố về tới Sài Gòn thì cũng có nhà cửa rồi, ổn định cái công ăn việc làm, cho nên là chúc cho có đầy đủ sức khỏe rồi làm ăn ngày càng ấm tới. Dạm sự như ý chỉ có hai em là cái hai cái chị đẹp nhất đó rồi chào đâu đi chào đó hãy thay cho đó nha tiền nữa tiền nha không như là giáo quần chúng diễn tốt nè. Em quần chốt chút thôi ra mỗi thứ hàng quên thoại.